시작하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện và bắt đầu ạ. 하나님 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 저희를 모든 죄악 가운데 구원하여 주시고 영원한 생명의 길로 인도해 주셔서 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa bởi vì Ngài đã cứu vớt chúng con khỏi mọi tội ác và dẫn dắt chúng con vào trong con đường sự sống. 새로운 한 해를 저희들에게 주시고 또 새로운 마음과 새로운 출발할 수 있게 해주신 것 참으로 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài ban cho chúng con một năm mới, ban cho chúng con một tấm lòng mới và một sự xuất phát điểm mới. 주님께서 새롭게 주신 이 귀한 시간들 우리가 아름답게 사용할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể sử dụng thời gian năm mới quý báu mà Chúa ban cho chúng con một cách thật đẹp đẽ. 올해 우리에게 새로운 목표를 주시고 Xin Chúa ban cho chúng con mục tiêu mới trong năm mới. 주님께서 주신 귀한 목표를 향해서 달려갈 수 있도록 도와주시기 원합니다. Và xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể chạy đuổi theo mục tiêu mà Chúa ban cho. 올해 우리 각자를 사용하셔서 주님의 의의 병기로 사용하시고 Xin Chúa Ngài sử dụng mỗi cá nhân của chúng con vào trong công việc công chính của Ngài. 또 많은 전쟁 가운데 승리케 해 주시옵소서. Xin Chúa cho chúng con có thể được chiến thắng trong nhiều trận chiến. 우리 가족들과 또 주변의 많은 영혼들에게 하나님의 귀한 복음이 전해지기를 간절히 원합니다. Chúng con khao khát mong muốn rằng tin lành quý báu của Chúa có thể được truyền giao cho gia đình và những người xung quanh chúng con. 올해 우리가 더욱 복음 전하는 일에 전심전력할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài giúp đỡ để năm nay chúng con có thể toàn tâm toàn lực trong việc truyền giao tin lành. 오후에 있는 모든 일정 가운데 함께 해주시고 Nguyện xin Chúa Ngài cũng ở cùng với mọi lịch trình trong buổi chiều. 우리가 더욱 하나 되고 가까워질 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con gần gũi và hiệp nhất với nhau. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 마가복음 12장입니다. Chúng ta cùng mở sách Mác đoạn 12 ạ. 마가복음 Sách Mác ạ. 마가복음 12장 Sách Mác đoạn 12 ạ. 41절부터입니다. Từ câu 41 ạ. (41절부터) 제가 읽겠습니다. Thầy sẽ đọc từ câu 41 ạ. 예수께서 연보계를 대하여 앉으사 무리의 연보계에 돈 넣는 것을 보실세 여러 부자는 많이 넣는데 Đức Chúa Giêsu ngồi đối diện với thùng lạc hiến và quan sát dân chúng khi họ bỏ tiền vào thùng. 한 가난한 과부는 와서 두 렙돈 곧 한 고드란트를 넣는지라. Nhiều người giàu bỏ vào rất nhiều tiền, cũng có một bà quá nghèo đến bỏ vào thùng 2 đồng tiền nhỏ, trị giá 1/4 xu. 예수께서 제자들을 불러다가 이르시되 내가 진실로 너희에게 이르노니 이 가난한 과부는 연보계에 넣는 모든 사람보다 많이 넣었도다. Ngài gọi các môn đồ đến và bảo, thật ta bảo các con, bà quá nghèo này đã bỏ tiền vào thùng lạc hiến nhiều hơn tất cả những người khác. 저희는 다 풍족한 중에서 넣었거니와 이 과부는 그 구차한 중에서 자기 모든 소유 곧 생활비 전부를 넣었느니라 하셨더라. Vì những người khác lấy tiền dư bạc thừa mà dâng, còn bà quá này rất nghèo túng nhưng đã dâng hết những gì mình có, là tất cả những gì để nuôi sống mình. 예, 오늘 오후에 체육 교재가 있으니까요. Chiều ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có thông công thể thao ạ. 예, 좀 말씀을 짧게 드리도록 Nên là 하겠습니다. thầy sẽ chia sẻ bài giảng ngắn gọn ạ. 예, 오늘은 과부의 두 렙돈에 대해서 좀 생각해 보겠습니다. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng suy nghĩ về bà quá dâng 2 đồng tiền ạ. 예, 여기 연보계가 나오는데요. Ở trong này có nói đến thùng lạc hiến ạ. 예, 연보계는 헌금통을 말하는 겁니다. Thùng lạc hiến chính là nói về thùng dâng hiến ạ. 이 헌금은 자원에서 드리는 헌금도 있고 Cũng có hòm dâng hiến là để dâng hiến một cách tự nguyện ạ. 또 어떤 목적을 가지고
구제를 위해서 하는 헌금도 있습니다. Và cũng có một loại dâng hiến, đó là dâng hiến với mục đích là trợ giúp với một mục đích cụ thể ạ. 예, 그래서 이 성전에 보면은 이런 헌금함이 여러 개가 있었다고 그래요. Thấy bảo rằng ở trong đền thờ thì có nhiều hòm dâng hiến ạ. 그런데 예수님께서 Tuy nhiên 이- Đức Chúa Giêsu ạ, 헌금하는 모습을 보고 계셨습니다. Đức Chúa Giêsu nhìn vào, đứng ở bên cạnh và nhìn vào hình ảnh dâng hiến ạ. 여기는 여러 부자들도 이제 헌금을 했고요. Lúc này thì cũng có nhiều người giàu dâng hiến ạ. 예, 그리고 가난한 과부도 이제 헌금을 했습니다. Và một bà góa nghèo cũng đã dâng hiến lúc đấy ạ. 이 사람들은 다 부자가 되길 원하잖아요. Con người ta thì đều mong muốn trở thành người giàu có, đúng không ạ? 부자도 여러 종류가 있습니다. Người giàu thì cũng có nhiều kiểu ạ. 그래서 물질이 많은 재물 부자도 있고요. Cũng có người giàu có về mặt vật chất ạ. 지식이 많은 지적 부자도 있고요. Cũng có những người giàu có về mặt tri thức ạ, kiến thức 또 ạ. 즐길 거리 그런 것들을 많이 갖고 있는 쾌락의 부자도 있습니다. Và cũng có những cái thú vui ạ. Đó là những người mà có cái sự giàu có về nhiều thú vui để mình tận hưởng ạ. 또 명예를 쫓아가는 명예 부자도 있고요. Cũng có những người đuổi theo danh vọng, những người giàu có về danh vọng ạ. 사람들은 누구나 이제 부자가 되길 원합니다. Ai cũng mong muốn trở thành người giàu ạ. 그런데 하나님 보실 때 Tuy nhiên trong mắt của Đức Chúa Trời ạ, 과연 어떤 사람이 부유한 사람인가? quả nhiên ai mới là người giàu có ạ? 하나님은 그것을 알려주길 원하신 거예요. Đức Chúa Trời mong muốn cho chúng ta biết điều này ạ. 누가복음 12장에도 Ở trong sách Luca đoạn 12 ạ, 어리석은 부자가 나오지 않습니까? chẳng phải trong đó cũng có nói đến người giàu dại dột hay sao ạ? 많은 재물을 갖고 있었지만 Mặc dù người này có nhiều tài sản ạ, 하나님은 그 부자에게 어리석은 자라고 말씀하셨습니다. nhưng mà Đức Chúa Trời lại gọi người giàu này là kẻ dại ạ. 세상에서는 똑똑하고 많은 것들을 모으고 또 성공한 사람이지만 Mặc dù là một người thông minh và gom góp được nhiều thứ ở trên thế gian này ạ, 하나님 편에서는 mặc dù là người thành công ở trên thế gian ạ, 가난한 사람일 수도 있다라는 거예요. nhưng trước mặt Đức Chúa Trời thì có thể người đó là người nghèo khó ạ. 그래서 육신적인 것에는 많은 것을 투자하고 또 신경 쓰고 살아가지만 Mặc dù là người này sống đầu tư và dùng nhiều thời gian của mình vào những cái mang tính thể xác, 자기 영혼을 위해서는 아무것도 쌓아놓은 것이 없을 수 있죠. nhưng mà có thể rằng bản thân lại không có tích lũy bất cứ một cái gì cho linh hồn của mình ạ. 그래서 예수님께서는 너희를 위하여 너희 재물을 하늘에 쌓아두라 이렇게 말씀하셨습니다. Bởi vậy nên Đức Chúa Giêsu đã nói rằng hãy tích lũy của cải ở trên trời vì người. 우리 각자는 재산이란 게 있죠. Mỗi chúng ta thì đều có cái được gọi là tài sản, đúng không ạ? 내 재산이 얼마다 이렇게 수치로 이렇게 평가할 수 있습니다. Dùng có thể là đánh giá tài sản của mình qua một cái chỉ số nào đó, đúng không ạ? 네, 우리가 하나님 앞에서 하늘에 쌓아둔 그 재산도 좀 볼 수 있으면 참 좋겠는데요. Nhưng mà nếu như mà chúng ta cũng có thể thấy được những tài sản mà tích lũy ở trên vương quốc của Đức Chúa Trời thì thật tốt biết bao ạ. 사실 그것이 영원한 나의 소유고 Trên thực tế ạ, cái tài sản đó mới là cái sự sở hữu thực sự của mình ạ. 그것이 진짜 내 재물이라고 할 수 있겠죠. Và có thể nói rằng đấy mới chính là tài sản thực sự của mình ạ. 이스라엘 사회에서 가장 더러운 죄인은 세리와 창녀입니다. Tội nhân với bẩn nhất ở trong xã hội Israel đó chính là người thu thuế và kỹ nữ ạ. 그리고 가장 가난한 사람, 불쌍한 사람은 Và người đáng thương cũng như nghèo khó nhất ạ. 고아와 과부거든요. Đó chính là cô nhi và góa phụ ạ. 여기도 한 가난한 과부가 등장을 합니다. Ở trong này có nói đến, có xuất hiện một người góa phụ nghèo ạ. 42절이죠. Trong câu 42 ạ. 한 가난한 과부는 와서 두 렙돈 곧 한 고드란트를 넣는지라. Nhiều người giàu bỏ cũng có một bà góa nghèo đến bỏ vào thùng 2 đồng tiền nhỏ trị giá 1/4 xu. 여기 렙돈이라는 게 나오는데요. Ở trong này thì có nói đến đồng ạ. 렙돈은 이스라엘 화폐 단위 중 가장 작은 단위를 말하는 거예요. Đồng ở đây là chỉ về đơn vị tiền nhỏ nhất ở Israel ạ. 그래서 한 두 렙돈 곧 한 고드란트 이렇게 나오죠. Ở đây có nói cụ thể đó là 2 đồng tiền nhỏ trị giá 1/4 của xu thôi ạ. 고드란트는 로마 화폐 중에서 가장 작은 단위의 화폐예요. Xu chính là cái đơn vị tiền nhỏ nhất của Roma.
이 마가복음은 로마인들에게 주어진 복음입니다. Ở trong sách Roma đó chính là tin lành dành cho những người ở Roma. 예, 그래서 로마 화폐를 기록해 놓은 거예요. Bởi vậy nên đây có ghi chép về tiền tệ của Roma. 데나리온 들어보셨죠? Mọi 데나리온. người đã từng nghe đến đơn vị tiền denier đúng không ạ? 1데나리온은 Một denier ạ. 성인의 하루 품삯입니다. Một denier là tiền công làm việc của một người lớn ạ. 보통 우리가 하루 일하면 얼마 받습니까? Bình thường chúng ta làm việc một ngày thì nhận được khoảng bao nhiêu tiền ạ? 그게 1데나리온이에요. Cái đó ngang hàng với lại một denier đấy ạ. 근데 이 렙돈은요. Nhưng mà đồng bạc ạ, đồng tiền ạ. 한 데나리온에 128분의 1입니다. Một đồng tiền ạ chỉ bằng 1/128 denier thôi ạ. 그러니까 이게 굉장히 작은 돈이에요. Bởi vậy nên đây là cái số tiền rất là nhỏ ạ. 하루 품삯의 100분의 1이라고 보면 됩니다. Có thể nói ạ, đây nó chỉ là một con số bằng 1/100 cái tiền công làm việc một ngày thôi ạ. 내가 하루에 20만 동을 번다면은 Ví dụ nếu như một ngày làm công của mình kiếm được 200.000 ạ. 한 렙돈은 얼마예요? Nếu vậy thì một đồng tiền ở đây là bằng bao nhiêu đấy ạ? 2,000동이에요. Là 2.000 đúng không ạ? 두 렙돈이니까 4,000동이에요. Và ở đây là 2 đồng tiền nên là nó là 4.000 ạ. 근데 여기 이제 생활비 전부라고 말씀하셨으니까 Nhưng mà vì ở đây Chúa đã nói rằng đây là toàn bộ cái tiền sinh hoạt của người này ạ. 아마 그거보다는 조금 컸을 것 같습니다. Và có lẽ rằng là cái đơn vị cái số tiền này có lẽ là nó lớn hơn cái giá trị kia ạ. 한 2만 동 정도 됐을까요? Có chắc là khoảng 20.000 không ạ? 한 4만 동 됐을까요? Hoặc hay là khoảng 40.000 ạ? 어쨌든 아주 작은 돈임에 분명하고 Nói tóm lại ạ, thì đây là một số tiền rất là ít ạ. 그리고 이때 헌금한 사람 중에 가장 적은 헌금을 금액을 한 사람은 이 과부가 맞을 겁니다. Và đúng là một điều ở đây đó chính là cái người dâng hiến số tiền nhỏ nhất trong số những người dâng hiến ở đây đó chính là bà góa này ạ. 그런데 예수님께서 이 여러 사람들 중에서 이 과부가 가장 많이 넣었다라고 말씀하셨잖아요. Tuy nhiên Đức Chúa Giêsu lại nói rằng bà góa này lại là người dâng hiến nhiều nhất trong số tất cả mọi người dâng hiến ạ. 하나님이 보시는 관점하고 우리가 보는 관점은 다릅니다. Quan điểm Đức Chúa Trời nhìn vào và giữa quan điểm chúng ta nhìn vào thì khác nhau ạ. 하나님이 어떻게 보시는지를 잘 알아야 돼요. Bởi vậy nên chúng ta phải biết rõ rằng Đức Chúa Trời nhìn như thế nào ạ. 그래야 우리는 하나님 뜻대로 살아갈 수 있는 겁니다. Thế thì chúng ta mới có thể sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời được ạ. 어떻게 이 과부는 가장 많이 넣었다는 평가를 받을 수 있었을까요? Làm thế nào mà bà góa này lại có thể nhận được lời đánh giá rằng là người dâng hiến nhiều nhất ạ? 44절 보시죠. Câu 44 à. 저희는 다 그 풍족한 중에서 넣었거니와 이 과부는 그 구차한 중에서 자기 모든 소유 곧 생활비 전부를 넣었느니라. Vì những người khác lấy tiền dư bạc thừa mà dâng, còn bà góa này rất nghèo túng nhưng đã dâng hết những gì mình có, là tất cả những gì để nuôi sống mình. 우리는 보통 어떤 행위의 결과를 중요하게 보죠. Bình thường thì chúng ta hay xem trọng cái kết quả của một việc làm nào đó đúng không ạ? 결과가 드러난 것이기 때문에 우리는 그 결과를 주로 봅니다. Vì hành động thì bày tỏ ra bằng kết quả nên là thường chủ yếu chúng ta sẽ nhìn vào kết quả. 그런데 예수님께서는 그 행위의 동기와 과정과 마음까지도 다 보셔요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu là đấng nhìn vào cả động cơ, tấm lòng ở trong cái việc làm đó à. 그리고 어떤 환경에서 그런 일을 했는지도 주님은 다 보신다는 Và 겁니다. Chúa cũng xem hết cả cái hoàn cảnh của cái việc đó nữa à. 환경을 이야기하시잖아요. Chúa đã nói về hoàn cảnh đúng không ạ? 풍족한 중에서 한 사람도 있고 Có 구차한 중에서 헌금을 한 사람도 있다라는 겁니다. ở đây Chúa đã nói về việc là có người thì dâng ở trong trạng thái là tiền dư bạc thừa, nhưng có người thì dâng trong sự nghèo túng à. 그럼 풍족한 중에서 한 것은 가치가 없냐? Nếu vậy thì có phải là cái việc mà dâng trong sự giàu có dư dật thì nó lại là không có giá trị không ạ? 그렇지 않죠. Không phải như vậy đâu ạ. 그것도 귀한 겁니다. Cái việc đó cũng là quý ạ. 그것도 마땅히 해야 되는 일이죠. Đó cũng là việc đương nhiên phải làm ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 여기서 예수님이 강조하고 싶으신 거예요. Đức Chúa Giêsu ở đây đang nhấn mạnh ạ. 구차한 중에서 하는 모든 신앙의 행위가 Mọi hành động đức tin của mình ở trong sự túng thiếu ạ, 훨씬 더 가치 있다라는 것을 강조해 주신 겁니다. là cái điều có giá trị hơn rất là nhiều ạ. Chúa đang muốn nhấn mạnh điều này ạ. 주님은 우리가 어떠한 환경 속에서 신앙생활 하는지
다 아십니다. Chúa biết hết là chúng ta đang thực hiện đời sống đức tin ở trong hoàn cảnh như thế nào ạ? 오늘 한번 헌금에 대해서 좀 생각해 보시죠. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng thử suy nghĩ về vấn đề dâng hiến ạ. 우리 교회는 헌금에 대한 설교를 잘 안 하는데요. Ở hội thánh của chúng ta thì không hay giảng về nội dung dâng hiến ạ. 왜 자원하는 마음으로 이제 하는 것이기 때문에 그렇죠. Tại vì việc dâng hiến là làm với tấm lòng tự nguyện nên mới vậy 근데 ạ. 사실은 헌금에 대한 설교를 하는 것이 맞습니다. Nhưng mà trên thực tế cái việc giảng bài về sự dâng hiến là điều đúng ạ. 하나님께서는 이 물질을 드리고 하나님을 시험해 보라고 말씀하셨죠. Đức Chúa Trời đã nói rằng hãy thử dùng vật chất để thử Đức Chúa Trời đúng không ạ? 예. 성경에는 하나님을 시험하지 말라고 돼 있어요. Ở trong sách Kinh Thánh thì có nói rằng là đừng có thử Đức Chúa Trời ạ. 근데 딱 한 가지가 예외입니다. Nhưng chỉ có duy nhất một cái là ngoại lệ ạ. 물질을 드리고 하나님을 시험해 보라. 딱 한 가지예요. Chỉ có 하나님을 duy nhất 시험해 một 보는 cái 시험. là được thử Đức Chúa Trời, đó là hãy thử dùng vật chất ra mà thử Đức Chúa Trời ạ. 예. 한국어 성경에는 에베소서에 보면 주께 기쁘시게 할 것이 무엇인지 시험해 보라라는 말씀이 있어요. Ở trong sách Kinh Thánh Epheso thì có nói rằng là hãy thử xem điều gì làm đẹp lòng Đức Chúa Trời ạ. 근데 그 시험은 찾아보라는 얘기예요. Cái từ thử ở đây đó có nghĩa là hãy thử tìm kiếm tra xét xem ạ. 그런 우리가 생각하는 시험이 아닙니다. Chứ không phải là cái sự thử mà chúng ta đang nghĩ đến đâu ạ. 그래서 우리가 어려울수록 Bởi vậy nên càng trong lúc khó khăn ạ, 더 하나님께 드리기를 힘써야 돼요. thì chúng ta càng phải gắng sức trong việc dâng lên cho Đức Chúa Trời ạ. 사실은 그렇습니다. Thực tế là như vậy ạ. 헌금은 나를 위해서 하는 거예요. Cái việc dâng hiến là vì chính bản thân mình ạ. 교회를 돕기 위해서 헌금한다? 그것은 잘못 생각하시는 겁니다. Cái việc mà chúng ta nghĩ rằng dâng hiến là để giúp hội thánh thì đó là suy nghĩ sai ạ. 나를 위해서 하는 겁니다. Việc dâng hiến là vì chính mình ạ. 내가 교회를 도와도 교회에 큰 도움이 될까요? Liệu rằng mình giúp đỡ hội thánh ạ, thì cái sự giúp đỡ của mình có thể trở thành sự giúp đỡ lớn được không ạ? 그렇진 않습니다. Không như vậy đâu ạ. 헌금은 전적으로 나를 위해서 하는 거라고 보면 됩니다. Chúng ta có thể xem rằng việc dâng hiến chính là cuối cùng là vì chính bản thân mình ạ. 이 헌금은요, 궁핍할 때도 못하고 돈이 많을 때도 하기가 힘들어요. Cái việc dâng hiến là việc ạ, dù trong lúc túng thiếu cũng khó, mà dù trong lúc dư dật cũng khó ạ. 돈은 항상 없어요. Tiền thì lúc nào cũng cảm thấy thiếu ạ. 수입이 많아지면 그만큼 지출도 많아집니다. Càng có nhiều tiền ạ, thì lại càng chi nhiều ạ. 그리고 이 생활 수준이 높아지면 높아질수록 수입이 많아지면 많아질수록 생활 수준이 높아지고 항상 돈은 부족하게 돼 있어요. Và tiền bạc mình kiếm được, cái thu nhập của mình càng cao ạ, thì cái tiêu chuẩn đời sống của mình nó cũng càng cao lên ạ. Bởi vậy nên là luôn luôn là cảm thấy thiếu tiền ạ. 그래서 여유가 있어서 헌금하는 게 절대 아니에요. Bởi vậy nên không phải là mình dâng hiến chỉ khi mà mình có dư giả. 예, 우리가 힘쓰기 어려운 그 신앙의 한 부분이 바로 헌금입니다. Cái việc mà chúng ta 힘쓰기 어려운, cái việc mà chúng ta khó để có thể 잘 gắng sức ạ, 생각하지 못하는. và không hay nghĩ đến ạ. Đó chính là việc dâng hiến ạ. 근데 이 헌금을 힘써야 돼요. Nhưng mà chúng ta thì phải gắng sức trong việc dâng hiến ạ. 하나님이 돈을 좋아하셔서 그런 게 아니고요. Không phải vì Đức Chúa Trời thích tiền nên mới như vậy đâu ạ. 이 헌금하는 데는 우리의 마음이 들어가 있기 때문에 그렇습니다. Vì trong việc dâng hiến thì có tấm lòng của chúng ta ở trong đó ạ. 어린 아이가 부모에게 이것저것 선물합니다. Trẻ con ạ thì hay nói với ba mẹ là mua cho mình cái này cái kia. 저도 승찬이한테, 승현이한테 여러 가지 선물을 받았는데요. Thầy cũng đã nhận được nhiều quà từ Sương Nhơn với Sương Chan ạ. 거기 쓸모 있는 거 별로 없어요. Nhưng mà trong số đấy thì không có cái gì đáng để dùng được ạ. 저한테 도움되는 거는 하나도 없어요. Cái để mà có thể giúp ích được cho thầy thì không có cái nào ạ. 아이들이 선물하는 게 그렇죠. Quà của các con còn nhỏ thì là như vậy đúng không ạ? 그런데 그것이 정말 중요한 겁니다. Nhưng mà những cái đó thực sự rất là quan trọng ạ. 부모를 생각하는 마음이 거기 담겨 있거든요. Bởi vì ở trong cái việc làm đó, trong cái món quà đó thì có cái chứa đựng tấm lòng suy nghĩ cho ba mẹ ạ. 그래서 부모는 그 마음을 보고 기뻐하거든요. Nên là ba mẹ nhìn vào trong cái đó thì rất là vui ạ. 하나님도 마찬가지. Đức Chúa Trời cũng như vậy ạ. 우리가 아무리 많은 것을 하나님께 드린들 Cho dù chúng ta có dâng nhiều như cho Đức Chúa Trời bao nhiêu đi nữa ạ. 그게 하나님께 도움이 될까요? Nhưng mà liệu rằng cái đó nó có thể giúp ích gì cho Đức Chúa Trời không ạ? 하나님이 도움이 돼서 도움이 필요해서
우리에게 헌금하라고 말씀하신 것이 아닙니다. Đức Chúa Trời phán không phải là Đức Chúa Trời phán với chúng ta hãy dâng hiến vì là Đức Chúa Trời cần sự giúp đỡ của chúng ta đâu ạ. 하나님은요, 우리에게 은혜에 참여할 수 있는 기회를 주시는 거예요. Đức Chúa Trời là đang cho chúng ta cơ hội để tham gia vào trong ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 그리고 하나님은 하나님을 사랑하는 마음을 우리에게서 보기를 원하시는 겁니다. Và Đức Chúa Trời muốn thấy tấm lòng yêu thương Đức Chúa Trời của chúng ta. 사람들은요, 물질을 굉장히 크게 생각하거든요. Bởi vì con người thì suy nghĩ vật chất rất là lớn ạ. 이 돈에는 뭐가 들어가 있습니까? Ở trong tiền bạc thì có gì ạ? 거기에는 우리의 시간과 Trong tiền bạc thì có thời gian của chúng ta, 땀과 có mồ hôi công sức của chúng ta 또 거기 피도 들어가 있는 거예요. và có cả đổ máu ở trong đó nữa ạ. 그러니까 사람들이 이 돈을 벌기 위해서 모든 것을 다 이제 희생해서 돈을 마련하거든요. Bởi vậy nên là con người ta hy sinh nhiều cái ạ, để đổ dồn vào trong cái việc kiếm tiền ạ. 그러니까 그것을 드린다는 것은 굉장히 큰 마음이 필요한 겁니다. Bởi vậy nên để mà chúng ta dâng cái số tiền đó lên ạ thì cần phải có một cái tấm lòng rất là lớn ạ. 근데 돈이 없을수록 Nhưng mà càng không có tiền ạ 더 헌금해야 돼요. thì càng phải dâng hiến ạ. 왜냐면 그것은 나의 축복을 위해서 그런 겁니다. Bởi vì việc đó chính là để chúc phúc cho chúng ta. 구차한 환경이 있다라는 것을 예수님은 아셨어요. Chúa đã biết rằng là người bà quá này là dâng hiến ở trong cảnh túng thiếu à? 주님은 다 아시는 거예요. Chúa biết hết à? 주님 모르시는 게 없어요. Không có điều gì là Chúa không biết à? 주님 왜 헌금하는 걸 보셨을까? Tại vì sao Chúa lại đứng xem việc dâng hiến à? 다 보십니다. Chúa thấy hết à? 알지 못하시는 것이 없습니다. Không có điều gì là Chúa không biết à? 요한계시록에 보면 Ở trong sách Khải Huyền à? 예수님의 눈은 불꽃 같은 눈이라고 돼 있어요. Ở trong đó có nói mắt của Đức Chúa Trời giống như ngọn lửa. 어두움이 없다라는 거예요. Tức là trong mắt của Ngài, trong Ngài không có bóng tối à? 우리는 안 보이는 게 많죠. Có nhiều cái chúng ta không thấy được đúng không ạ? 모르는 게 너무 많습니다. Có rất nhiều cái chúng ta không biết à? 이해 안 되는 게 참 많아요. Và cũng có rất nhiều cái chúng ta không hiểu à? 그런데 주님은 다 보셔요. Tuy nhiên Chúa là đấng nhìn thấy hết à? 알지 못하시는 것이 없습니다. Không có cái gì là Ngài không biết à? 우리 각자가 어떤 환경에 처해 있는지 다 아셔요. Chúa cũng biết là mỗi cá nhân của chúng ta đang gặp phải hoàn cảnh gì ạ. 그래서 그리스도인들은 정직한 게 제일 좋은 겁니다. Bởi vậy nên việc Cơ Đốc nhân sống một cách chính trực ạ, đó là điều tốt nhất ạ. 왜냐면 어차피 주님 다 Bởi 아시니까요. vì đằng nào thì Chúa cũng biết hết ạ. 그 창세기에 보면은 Ở trong sách Sáng Thế Ký ạ, 하갈이 사라의 핍박을 피해서 도망가잖아요. Aga đã chạy trốn khỏi Sarah vì sự bắt bớ đúng không ạ? 그때 하나님이 나타나셨습니다. Lúc đó thì Đức Chúa Trời đã hiện ra với Aga. 하갈이 하나님께 뭐라고 했습니까? Lúc đó thì Aga đã nói gì về Đức Chúa Trời ạ? 야, 하나님은 감찰하시는 분이시구나. Lúc đó Aga đã nói Đức Chúa Trời là đấng đoái xem ạ. 감찰. Đoái xem ạ. 감찰은요, 안 보이는 부분까지 다 조사하는 거잖아요. Đoái xem tức là điều tra cả những cái phần mà không thấy được ạ. 하나님 다 아셔요. Đức Chúa Trời biết hết ạ. 그래서 우리가 때로는 참 답답할 때가 많습니다. Bởi vậy nên nhiều khi đôi lúc chúng ta cảm thấy bức bối ạ. 또 억울할 때도 많죠. Cũng có nhiều lúc cảm thấy oan ức đúng không ạ? 그런데 걱정하지 마십시오. Tuy nhiên ạ, mọi người đừng lo lắng ạ. 하나님은 다 아십니다. Vì Đức Chúa Trời biết hết ạ. 모르시는 게 아니에요. Không phải là Ngài không biết đâu ạ. 한나는 하나님에 대해서 이렇게 말했습니다. Anne đã nói như thế này về Đức Chúa Trời ạ. 하나님은 행동을 달아보시는 분이시다. Đức Chúa Trời là đấng nhìn vào 저울에 달아보신다. Đức Chúa Trời là đấng cân nhắc hành động ạ. 하나님은요, 판결하시는 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng phán quyết ạ. 누가 옳은가 판결하십니다. Ngài là đấng phán quyết xem ai đúng ai sai ạ. 다 보시기 때문에 정확한 판결을 내리시죠. Vì Ngài có thể thấy được tất cả mọi thứ nên Ngài có thể đưa ra sự phán quyết một cách chính xác đúng không ạ? 욥기에 보면 많은 변론들이 나오잖아요. Ở trong sách Gióp thì có nói đến nhiều lời biện luận đúng không ạ? 결국에 하나님은 정확하게 판결을 내려주시죠. Nhưng mà cuối cùng thì Đức Chúa Trời đã đưa ra cái lời phán quyết chính xác sau cùng đúng không ạ? 그걸 믿어야 돼요. Mình phải tin vào điều đó ạ. 마리아가 향유 옥합을 깨서 예수님의 머리에 부어 드렸습니다. Mary đã đập vỡ bình dầu thơm và sức lên đầu Đức Chúa Giêsu ạ. 많은 사람들이 마리아를 비난했죠. Nhiều người thì đã chỉ trích phê phán Mary đúng không ạ? 그때도 예수님은 판결해 주셨어요. Lúc đó thì Đức Chúa Giêsu cũng đã đưa ra phán quyết ạ. 마리아는 내게 선한 일을 하였도다. Mary đã làm điều thiện. 그리고 이것은 복음이 전해지는 모든 곳에 기념될 만한 정말 너무나 귀한 일이다. Và đây là điều rất quý giá để tất cả sau này mọi nơi truyền giao tin lành đều sẽ ghi nhớ việc làm của Mary. 예.
그래서 이 신앙의 세계 속에는 억울한 거 없습니다. Ở trong thế giới của đức tin thì không có cái gọi là oan ức cả. 주님이 모르신다 이러면 억울하죠. Nếu như mà Chúa không biết thì oan ức đúng, thì có thể oan ức đúng không ạ? 얼마나 억울해요. Oan ức biết bao ạ? 주님은 아셔요. Nhưng mà Chúa biết à? 예, 그리고 판결하실 겁니다. Và Ngài sẽ phán quyết à? 예, 기다리면 돼요. Chúng ta chỉ cần chờ đợi là được à? 바르게 행하면 됩니다. Mình chỉ cần hành động một cách đúng đắn là được à? 예. 주님은 다 보십니다. Vì Chúa biết tất cả mọi thứ à? 우리의 어떤 경제적인 환경뿐만 아니라 Không phải là chỉ mỗi cái hoàn cảnh về mặt kinh tế đâu ạ. 시간적인 환경도 보시죠. Mà Chúa còn nhìn vào cả cái hoàn cảnh mang tính thời gian nữa ạ. 우리가 시간이 많아서 교제 나올 수도 있고요. Chúng ta có thể đến thông công vì có nhiều thời gian ạ. 그 풍족한 중에 나오는 거죠. Đó là cái việc chúng ta đang đến trong sự dư dật ạ. 근데 뭐 때로는 구차한 중에도 시간이 아주 없는 가운데서도 그걸 쪼개서 교제해 나올 수 있죠. Nhưng đôi lúc ạ, cũng có khi chúng ta rất là túng thiếu thời gian ạ. Chúng ta cố dành thời gian của mình ra để đến nhóm một cách khó khăn ạ. 또 때로는 체력적인 부분도 마찬가지예요. Kể cả đôi lúc về mặt thể chất cũng vậy ạ. 예. 어떤 사람 thể lực 체력이 좋아요. Có người thì có thể lực tốt 예. ạ. 그래서 많은 일을 해도 지치지 않는 사람도 있어요. Nên là có người là dù làm nhiều việc thì cũng không kiệt quệ ạ. 근데 어떤 사람은요. Nhưng mà có người ạ, 밥만 먹어도 지치는 거예요. chỉ cần ăn thôi cũng đã kiệt quệ rồi ạ. 계단 이거 올라가도 지쳐요. Đi lên cầu thang thôi cũng kiệt quệ ạ. 그 환경을 주님은 다 아셔요. Cái hoàn cảnh đó Chúa đều biết hết ạ. 그래서 그 주어진 환경 속에서 최선을 다하는 것이 필요합니다. Bởi vậy nên ạ, mình cần phải làm hết mình trong cái hoàn cảnh mà Chúa ban cho ạ. 바쁠 때 주님께 드리면 더 귀한 거예요. Khi mà mình dâng lên cho Chúa đang lúc bận rộn ạ thì càng là quý hơn ạ. 왜? 주님은 구차한 중에 드렸다라는 것을 알기 때문에. Vì sao ạ? Vì Chúa biết rằng là mình đang dâng trong cái hoàn cảnh túng thiếu ạ. 물질만 드리는 게 아니잖아요. 그죠? Không phải là mình chỉ dâng mỗi vật chất ạ. 우리 사이공 교회에서 시간을 가장 많이 드리는 사람이 누구냐? Người mà dâng thời gian của mình nhiều nhất lên cho Chúa ở trong hội thánh Sài Gòn là ai ạ? 하나님께. 하나님은 아시겠죠? Đức Chúa Trời sẽ biết đúng không ạ? 하나님은 보실 거예요. Đức Chúa Trời sẽ thấy ạ. 그리고 하나님은 우리의 마음의 환경까지도 보십니다. Và Đức Chúa Trời nhìn cả vào trong hoàn cảnh, trong tấm lòng của chúng ta. 우리 마음이 항상 좋은 게 아니에요. Không phải là tấm lòng của chúng ta lúc nào cũng tốt đâu ạ. 때로는 이 마음이 막 좁아질 때도 있습니다. Cũng có lúc là tấm lòng của chúng ta trở nên hẹp hòi ạ. 또 아무도 만나지 않고 싶은 그런 때도 있어요. Cũng có lúc là chúng ta chẳng muốn gặp ai ạ. 예? 숨고 싶은 때도 있고요. Cũng có lúc là mình muốn lẩn trốn ạ. 다 놓고 떠나고 싶은 때도 있어요. Cũng có lúc là mình muốn buông bỏ mọi thứ và rời đi ạ. 예, 그럴 때, Những lúc như vậy ạ. 그럴 때도 우리가 교제 와야 되는 겁니다. Những lúc như vậy, dẫu là những lúc như vậy thì chúng ta vẫn phải đến thông công ạ. 왜냐하면 구차한 중에 주님께 드리는 것은 더 귀하기 때문에. Vì là cái việc mình dâng lên cho Chúa trong hoàn cảnh túng thiếu là điều quý giá hơn ạ. 저자가 가장 큰 마음을 드렸다라고 평가받을 수도 있는 거예요. 우리에게. 하나님께서 우리에게 그렇게 평가하실 수도 있습니다. Đức Chúa Trời có thể đánh giá chúng ta như vậy ạ. 풍족할 때 드리는 것도 당연히 귀한 거지만 Mặc dù cái việc dâng lên cho Chúa trong lúc dư dật cũng là điều tốt ạ, điều quý ạ. 구차한 중에서도 우리가 주님께 드리기를 힘써야 됩니다. Nhưng mà chúng ta phải gắng sức dâng lên cho Chúa trong hoàn cảnh túng thiếu nữa ạ. 다 계산되는 거예요. 다. Tất cả mọi thứ sẽ đều được tính toán ạ. 과부의 두 랩돈에는요. 뭐가 들어 있습니까? 2 đồng tiền của bà góa này thì có gì ạ? 마음이 들어 있습니다. Có tấm lòng của bà ở trong đó ạ. 주님은 그 마음을 보시는 거거든요. Chúa là đấng nhìn vào tấm lòng ở trong đấy ạ. 그 과부는요. 사실 헌금 안 해도 Thực tế ạ, cho dù bà góa này không cần dâng hiến ạ, 뭐 큰 문제가 없었을 것 같아요. thì có lẽ là cũng không có vấn đề gì lớn ạ. 근데 과부의 마음속에 뭐가 들어 있습니까? Nhưng mà trong tấm lòng của bà góa thì có gì ạ? 주님께 받은 은혜가 있는 거예요. Có ân điển mà đã nhận từ Chúa ạ. 그러니까 내가 갖고 있는 건 없지만 Mặc dù không có cái mà mình nhận được ạ, 주님께 뭐라도 드리고 싶은 겁니다. nhưng mà vẫn muốn là dâng lên cho Chúa cái gì đó ạ. 은혜 받은 사람은요. Người mà đã nhận được ân điển ạ, 그것을 갚고자 하는 그런 마음을 갖게 돼요. thì có cái tấm lòng là muốn báo trả ân điển này ạ. 우리는 하나님께 은혜 받은 사람들입니다. Chúng ta là những người đã được nhận ân điển từ Đức Chúa Trời 그 ạ. 은혜는 보통 큰 게 아니죠. Và ân điển này không phải là lớn, không phải là ân điển bình thường ạ. 생명을 주셨어요, 우리에게. Không phải là ân điển lớn bình thường mà là ân điển đã ban cho cả mạng sống ạ. 내가 죽어야 될 그 자리에 예수님 대신 죽으셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã chết thay ở nơi mà đáng nhẽ ra chúng ta phải chết ạ. 사랑도 이렇게 큰 사랑은 없는 거예요.
giữa con người với nhau cũng không có tình yêu thương nào lớn như vậy à? 우리 그리스도인이 받은 것은 정말 많습니다. Có rất nhiều điều mà cơ đốc nhân chúng ta đã nhận được à? 그래서 구원받은 증거가 뭐냐면 Bởi vậy nên chứng cứ của việc đã nhận được sự cứu rỗi là gì à? 감사하며 Đó chính là lòng cảm tạ. 받았으니까 감사한 거예요. Vì đã được nhận nên cảm tạ. 안 받으면 감사하질 않아요. Nếu như chưa nhận được thì không cảm tạ. 그러니까 구원받은 사람은 감사와 기쁨이 있습니다. Bởi vậy nên trong người đã nhận được sự cứu rỗi có tấm lòng cảm tạ và vui mừng à? 누군가 나에게 계속 잘해주면 Nếu như có ai đó liên tục đối tốt với mình à? 그건 감사하잖아요. Thì mình cảm tạ đúng không ạ? 그건 당연한 게 아니잖아요. Đó chẳng phải là điều đương nhiên hay sao ạ? 누가 나한테 잘해주는 게 어떻게 당연한 겁니까? Nhưng mà cái việc mà ai đó đối xử tốt với mình liệu rằng điều đó có phải là điều đương nhiên không ạ? 그리고 감사한 사람은 그 은혜를 갚고자 하는 그런 마음을 갖게 됩니다. Và người mà được nhận ân điển thì có tấm lòng muốn báo đáp ân điển đó à? 그리고 그것을 갚았을 때 나도 기뻐지고. Và khi mà mình báo đáp được cái điều đấy ạ, mình cũng vui ạ. 그리스도인이 그런 거예요. Cơ đốc nhân là như vậy đấy ạ. 큰 은혜를 받았기 때문에 Vì mình đã được nhận ân điển lớn lao ạ. 하나님께 드리는 것이 너무 기쁜 거예요. Nên là rất vui trong việc là dâng lên cho Chúa ạ. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 그리스도인은 주는 생활해야 됩니다. Cơ đốc nhân phải thực hiện đời sống ạ, trao đi ạ. 하나님께 드리는 생활해야 됩니다. Cần phải thực hiện đời sống ạ, dâng lên cho Đức Chúa Trời ạ. 어떤 사람은 받기만 하려고 그래요. Có người thì chỉ cố để nhận thôi ạ. 저를 지원해 주세요. 도와주세요. Hãy chi viện cho tôi, hãy giúp tôi đi ạ. 왜 이렇게 저한테 관심이 없습니까? Tại sao lại không quan tâm đến tôi ạ? 왜 저한테 도와주지 Tại 않습니까? sao lại không giúp đỡ tôi ạ? 왜 사랑을 주지 Tại sao 않습니까? không yêu thương tôi ạ? 저는 없어서 못 드려요. Vì tôi không có nên tôi không có thể cho ạ. 저는 힘이 없고 재물이 없어요. Vì tôi không có sức, vì tôi không có vật chất nên không có thể cho ạ. 그래서 못 드리는 게 아니라 Không phải là vì cái lý do đó mà không cho ạ, 마음이 없어서 못 드리는 거예요. mà là vì không có tấm lòng nên mới không cho ạ. 우리가 받는 것은 주님께 받는 겁니다. Việc chúng ta nhận là nhận từ Chúa ạ. 주님께로부터 받은 것이 부족합니까? Mình có cái gì mà mình thiếu thốn trong việc nhận từ Chúa không ạ? 여러분 다 부족하게 받으셨습니까? Mọi người đã nhận mọi thứ một cách thiếu thốn không ạ? 야, 우리 주님은 너무 나에게 적은 것만 주신 작은 것밖에 안 주셨어. Chúa chỉ ban cho mình những cái điều nhỏ thôi, còn ban cho mình có tí à? 충분하지가 않아. Không có đủ gì cả. 왜 나는 이렇게 적은 거 주시지? Sao Chúa lại ban cho mình cái gì ít, cái gì mà ít thế này? 그렇게 말할 수 있습니까? Mình có thể nào mà nói như vậy được không ạ? 아니에요. Không đâu ạ. 주님은 우리에게 충분하게 주셨습니다. Chúa đã ban cho chúng ta một cách đầy đủ ạ, 부족하지 않습니다. chứ không thiếu gì đâu. 우리가 받은 은혜는 너무 커요. Ân điển mà chúng ta đã được nhận rất to lớn ạ. 그 은혜 받은 사람이 은혜 갚는 삶을 사는 거예요. Người mà đã nhận được ân điển thì sống đời sống báo đáp ân điển ạ. 헌금도 마찬가지고 Kể cả trong việc dâng hiến cũng vậy ạ. 우리가 신앙생활 하는 것도 Kể 마찬가지입니다. cả trong việc chúng ta thực hiện đời sống đức tin cũng vậy ạ. 누구를 위해서 교제 나옵니까? Mình đến thông công là vì ai đây ạ? 뭘 얻고자 교제 나오는 겁니까? Mình đến thông công để nhận được cái gì ạ? 아니잖아요. Không đúng không ạ? 모든 것은 은혜 때문에 하는 겁니다. Tất cả mọi điều mà chúng ta đang làm đều là vì ân điển ạ. 주님 때문에 하는 거예요. Làm vì Chúa ạ. 주님이 나를 위해서 은혜 주셨으니까. Vì Chúa đã ban ân điển cho mình ạ. 그것이 너무 충분하기 때문에 Và bởi vì điều đó nó quá đầy đủ ạ. 주님이 원하시는 대로 살기를 원하는 겁니다. Nên là mình muốn sống theo ý muốn của Chúa ạ. 이 물질에는 마음이 들어가 있어요. Bởi vì trong vật chất thì có tấm lòng của chúng ta. 아까 말씀드렸다시피 Giống như nãy cũng chia sẻ với mọi người ạ. 우리가 돈을 벌기 위해서 얼마나 많은 고생을 합니까? Chúng ta phải vất vả biết bao trong cái việc để kiếm được vật chất, kiếm được tiền ạ. 어떤 사람이 그런 이야기를 하더라고요. Có người thì nói như thế này ạ. 학생입니다. Là một học sinh ạ. 부모님한테 돈을 받아서 이제 사용하죠. Học sinh này thì nhận tiền từ Đức Chúa Trời, nhận tiền từ ba mẹ và sử dụng ạ. 돈을 쉽게 쓰는 거예요. Và nên là người con này sử dụng tiền một cách rất là bừa bãi ạ. 근데 한 번은 Nhưng mà có một lần ạ, 이제 공장에서 아르바이트를 했습니다. người con này thì có đi làm thêm ở công trường ạ, 공장에서 ở ngoài công xưởng ạ. 이 너무 힘든데 받는 돈은 너무 작은 거예요. Làm việc thì rất là vất vả nhưng mà cái số tiền nhận được thì lại rất là ít ạ. 그런 경험을 하고 나서 Và sau khi mà người này trải nghiệm cái việc này rồi ạ, 이제 돈을 함부로 쓸 수가 없다라는 거예요. từ sau đó người này không có sử dụng tiền một cách bừa bãi được ạ. 그 전에는 아무 생각 없이 썼습니다. Trước đó thì người này chỉ dùng tiền một cách rất là bừa bãi ạ. 그런데 이
공장에서 아르바이트 하고 나서 이 돈을 쓰면은 공장에서 내가 몇 시간 일해야 되는 거를 이제 인식이 되는 거예요. Nhưng mà sau khi mà làm việc ở công xưởng rồi thì đến lúc mà tiêu tiền thì bản thân tự nhận thức tính ra rằng là nếu như mà mình sử dụng cái số tiền này thì quy đổi ra là mình sẽ phải làm việc bao nhiêu tiếng, bao nhiêu giờ ở trong công xưởng. Nên là không có sử dụng tiền một cách bừa bãi ạ. 그러니까 이게 돈 버는 게 어렵거든요. Cái việc kiếm tiền là điều rất là khó ạ. 얼마나 힘듭니까? Và vất vả biết bao ạ. 이 돈을 하나님께 드린다는 것은 진짜 마음이 있지 않으면 안 되는 거예요. Bởi vậy nên trong cái việc mà dâng hiến tiền lên cho Đức Chúa Trời ạ, nếu như không có tấm lòng thì không có thể làm được ạ. 주님은요, 이 마음을 중요하게 보십니다. Chúa là đấng xem trọng tấm lòng ạ. 물질의 양이 중요한 게 아니고요. Quan trọng không phải là cái con số của vật chất ạ. 거기에 마음이 들어가 있냐? 그걸 보시는 거예요. Mà Chúa muốn nhìn xem là trong đấy có tấm lòng của mình hay không ạ. 말라기 1장을 한번 Chúng ta 보시죠. cùng mở sách Malachi đoạn 1 ạ. 마태복음 23장 먼저 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Ma-thi-ơ đoạn 23 trước ạ. 마태복음 23장 Ma-thi-ơ đoạn 23. 마태복음 23장 Ma-thi-ơ đoạn 23. 25절입니다. Câu 25 ạ. 화 있을진저 외식하는 서기관들과 바리새인들이여. Khốn cho các ngươi, thầy thông giáo và người Pha-ri-si. 이 서기관과 바리새인들은 종교 생활을 아주 열심히 했던 사람들이죠. Thầy thông giáo và người Pha-ri-si là những người có đời sống tôn giáo rất nhiệt thành đúng không ạ? 그런데 화 있을진저. Nhưng mà Chúa lại nói rằng là khốn thay ạ. 이 화 khốn cho các người. 있을진저라는 말은요. Khốn cho các ngươi, câu này có nghĩa là 죄인들에게 사용하지 않으셨습니다. câu này là câu mà Chúa đã không có sử dụng cho cả tội nhân ạ. 오히려 바리새인들에게 화 있을진저. Mà ngược lại Chúa lại dùng cái câu này cho những người cho những thầy thông giáo và người Pha-ri-si ạ. 주님이 정말 싫어하는 것이 무엇인지. Điều mà Chúa thực sự ghét là gì ạ? 이 외식하는 것을 주님은 정말 싫어하시는 겁니다. Chúa thực sự rất ghét cái việc là đạo đức giả. 이 바리새인들은 마음이 들어가 있지 않았거든요. Bởi vì trong những người Pha-ri-si này thì không có chứa đựng tấm lòng ở trong đó ạ. 겉으로는 잘했습니다. Cái bề ngoài thì làm rất là tốt, làm rất là giỏi ạ. 사람들이 다 바리새인들을 존경했어요. Và tất cả mọi người đều đã đều đã tôn kính người Pha-ri-si ạ. 왜? 겉으로는 진짜 완벽하게 종교 생활했거든요. Vì là về mặt bề ngoài ạ thì những người Pha-ri-si đã thực hiện một đời sống rất là trọn vẹn ạ. 근데 그 안에는 Nhưng mà ở bên trong ạ, 이 25절에 보면 그 안에는 탐욕과 방탕으로 가득하게 하는도다. nhưng bên trong thì đầy dẫy sự tham lam và phóng túng. 마음이 잘못된 거예요. Tấm lòng của họ là sai trái ạ. 그러니까 하나님은요, 마음이 들어가지 않은 것을 굉장히 싫어하셔요. Đức Chúa Trời rất ghét cái việc mà không có tấm lòng ở trong đó. 그래서 우리는 마음을 드리기 힘써야 됩니다. Bởi vậy nên chúng ta phải gắng sức trong việc dâng tấm lòng của mình lên cho Chúa. 예, 뭐 하나 하더라도요, 거기 마음을 드려야 돼요. Cho dù làm cái gì đi nữa thì mình cũng phải dâng tấm lòng của mình ở trong đấy ạ. 정직하게 행해야 됩니다. Và phải làm một cách chính trực ạ. 또 진실하게 행해야 Và 됩니다. phải làm một cách chân thực ạ. 예, 하나님 그걸 좋아하셔요. Đức Chúa Trời rất thích điều đó ạ. 말라기 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Ma-la-chi ạ. 말라기 Ma-la-chi ạ, 1장 đoạn 1 ạ. Ma-la-chi đang trước sách Ma-thi-ơ ạ. 말라기 1장 10절입니다. Ma-la-chi đoạn 1 câu 10 ạ. 만군의 여호와가 이르노라 너희가 눈먼 희생으로 드리는 것이 어찌 악하지 아니하며 저는 것 병든 것으로 드리는 것이 어찌 악하지 아니하냐 이제 그것을 너희 총독에게 드려보라. 그가 너를 기뻐하겠느냐 너를 간합하겠느냐. 제가 8절 읽었습니다. Câu 8 ạ. 10절 읽어주시죠. Câu 10 ạ. Đức Giê-hô-va vạn quân phán, ước gì trong các ngươi có một người đóng các cửa đền thờ để các ngươi không đốt lửa vô ích nơi bàn thờ ta. Đức Giê-hô-va vạn quân phán, ta không hài lòng các ngươi và cũng chẳng nhận nơi tay các ngươi một tế lễ nào cả. 여기 10절에는요 Trong câu 10 ạ, 하나님이 이렇게 말씀하십니다. Đức Chúa Trời đã nói như thế này ạ.
너희 중에 성전 문을 닫을 자가 있었으면 좋겠도다. Ước gì trong các ngươi có một người đóng các cửa đền thờ. 이 사람들이 제사를 지내긴 지내는 거예요. Mặc dù là người ta cũng có dâng tế lễ lên cho Đức Chúa Trời ạ. 하나님을 섬기긴 섬기는 겁니다. Người ta cũng phục vụ Đức Chúa Trời ạ. 그런데 그 제사가 헛된 제사예요. Tuy nhiên cái tế lễ của họ lại là tế lễ vô ích cả. 마음이 빠져 있다 이 말입니다. Tức là họ thiếu tấm lòng ở trong đó, không có tấm lòng trong đó ạ. 외식하는 제사예요. 겉으로만 하는 거예요. Đó chính là cái tế lễ mang tính đạo đức giả. Nó Thì chỉ là được bề ngoài thôi ạ. 이 당시 사람들은요 하나님께 제사 지내는 것이 헛되다고 생각했어요. Bởi vì những người ở trong thời này thì suy nghĩ cái việc dâng tế lễ lên cho Đức Chúa Trời là vô ích ạ. 야 신앙생활 잘해서 뭐해? Thực hiện đời sống đức tin tốt thì để làm gì? 교회 그렇게 열심히 나가서 뭐해? Đến hội thánh chăm chỉ như vậy thì để làm gì? 헌금 열심히 해서 뭐해? Dâng hiến chăm chỉ thì để làm gì? 그렇게 이야기했다는 겁니다. Người ta nói như vậy à? 이 말라기 시대에 가장 먼저 없어진 것이 11조예요. Cái điều biến mất đầu tiên trong thời đại Malachi đó chính là dâng hiến 1/10 ạ. 11조가 없어졌어요. Việc dâng hiến 1/10 đã mất ạ. 11조를 안 하는 거예요, 사람들이. Người ta không có dâng hiến 1/10 nữa ạ. 3절입니다. 3장입니다. Đoạn 3. 3장 Đoạn 3. 8절 보시죠. Câu 8 ạ. 사람이 어찌 하나님의 것을 도적질하겠느냐? 그러나 너희는 나의 것을 도적질하고도 말하기를 우리가 어떻게 주의 것을 도적질하였나이까 하도다. 이는 곧 11조와 헌물이라. Người ta có thể ăn trộm Đức Chúa Trời được sao? Thế mà các con ăn trộm ta. Nhưng các người nói, chúng con có ăn trộm Chúa đâu. Các con đã ăn trộm 1/10 và tế lễ phải dâng. 사람이 하나님의 것을 도적질했다는 거예요. Tức là người ta đã ăn trộm Đức Chúa Trời ạ. 근데 뭘 도적질했습니까? Họ đã ăn trộm điều gì ạ? 11조 헌물이래요. 11조 Họ 헌물. đã ăn trộm 1/10 và tế lễ ạ. 11조를 안 하는 것이 도적질이다라는 거예요. Tức là cái việc mà không dâng hiến 1/10 đó chính là trộm ạ. 11조라는 것은 Việc dâng hiến 1/10 ạ. 모든 것이 하나님의 것이라고 하는 표입니다. 표. Đó chính là dấu minh chứng rằng mọi thứ là của Đức Chúa Trời ạ. 11조는 우리가 꼭 해야 돼요. Việc dâng hiến 1/10 là điều mà nhất định chúng ta ai cũng phải làm ạ. 그건 아주 최소한의 그리스도인의 그런 의무입니다. Đó chính là cái nghĩa vụ tối thiểu nhất của cơ đốc nhân ạ. 거기에는 하나님을 사랑한다라고 하는 표가 들어가 있는 Ở 겁니다. trong việc đó thì cũng là cái dấu minh chứng rằng mình yêu thương Đức Chúa Trời ạ. 내 인생의 주인은 하나님이시다라고 하는 고백입니다. Và đó cũng là cái lời bộc bạch rằng Đức Chúa Trời là chủ nhân trong đời sống của mình ạ. 모든 것은 하나님이 내게 주신 은혜라고 하는 그런 고백이 11조예요. Việc dâng hiến 1/10 cũng là lời bộc bạch rằng 그게 11조를 내는 것이 그러한 모습입니다. 모든 것은 하나님이 주신 은혜입니다. đó chính là mọi ân điển, mọi ân điển là do Đức Chúa Trời ban cho ạ. 11조는 꼭 하셔야 돼요. Dâng hiến 1/10 là điều mà nhất định chúng ta phải làm ạ. 어떤 교회에 500명의 성도가 있었답니다. Thấy bảo rằng có một hội thánh này có 500 tín hữu ạ. 그 교회 목사님이요. 이렇게 자랑하는 거예요. Và mục sư của hội thánh đó thì có tự hào như thế này ạ. 우리 교회는 500명 성도들이 100%다 11조 합니다. 500 người, 500 tín hữu ở trong hội thánh của chúng tôi ạ, thì dâng hiến 100% ạ. 그 사람들이 놀랬죠. Nên là người ta rất là kinh ngạc ạ, làm sao mà tất cả các 어떻게 tín 그 hữu 많은 사람들이 다 11조 합니까? làm thế nào mà nhiều người như vậy lại tất cả đều có thể dâng hiến được. 아, 절반은 자발적으로 하고요. Nên mục sư có nói là 50%, một nửa đó là người ta dâng hiến một cách tự nguyện ạ. 절반은 하나님이 알아서 걷어가십니다. Còn nửa còn lại là Đức Chúa Trời tự biết rồi lấy đi luôn cho ạ. 그럴 수 있어요. Có thể là như vậy ạ. 우리가 얼마든지 이 물질의 손해를 볼 수가 있습니다. 사실은. Chúng ta có thể gặp phải cái việc thiệt hại về mặt tài sản bất cứ lúc nào ạ. 사고 나면요. Nếu mà xảy ra tai nạn ạ, 물질적인 손해 봐야 돼요. nếu mà gặp phải sự cố thì chúng ta có thể bị thiệt hại về mặt vật chất ạ. 건강이 안 좋아지면요. Nếu như sức khỏe của mình không tốt ạ, 그 돈을 잃어버리는 겁니다. mình có thể đánh mất số tiền đó ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 얼마든지 돈이 없어질 수 있는 거예요. Tiền bạc của mình có thể biến mất bất cứ lúc nào ạ. 하나님께 드리는 것이 아까운 게 아닙니다. Cái việc dâng lên cho Đức Chúa Trời không phải là điều tiếc đâu ạ.
반드시 드려야 돼요. mà là cái mà mình nhất định cần phải dâng lên ạ. 10절입니다. Câu 10 ạ. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. 만군의 Hãy đem tất 여호와가 cả 이르노라 phần 10 너희의 vào kho 온전한 để 11조를 có 창고에 lương thực 들여 trong nhà ta. 나의 집에 Và từ 양식이 nay 있게 anh lấy 하고 điều này mà 그것으로 thử 나를 ta. 시험하여 Đức Giê-hô-va 내가 vạn 하늘 quân 문을 phán, 열고 xem ta có 너희에게 mở các 복을 cửa 쌓을 sổ 곳이 trên trời 없도록 cho các con 붙지 và đổ 아니하나 phước xuống cho các 보라. con đến nỗi không chỗ chứa chăng. 11조 누구를 위한 거라고요? Cái việc dâng hiến 1/10 là vì ai ạ? 나를 위한 거예요. Là vì chính mình ạ? 하나님 이렇게 약속하신 겁니다. Đức Chúa Trời đã hứa như thế này ạ? 한번 시험해 보십시오. Hãy thử Đức Chúa Trời mà xem. 물질을 하나님께 드리기를 힘쓰고 한번 보시라는 거예요. Tức là hãy thử dùng vật chất mà thử xem Đức Chúa Trời sẽ làm gì ạ? 어떻게 되나? Sẽ trở nên như thế nào? 복을 받나 안 받나? Xem là có được phước hay không? 한번 시험해 보십시오. Hãy thử mà xem ạ. 하늘 문을 열고 복을 쌓을 곳이 없을 만큼 부어 주신다는 거죠. Chúa đã nói rằng ạ, Ngài sẽ tuôn đổ, Ngài sẽ mở cửa sổ trên trời và tuôn đổ phước một cách đầy tràn cho ạ. 11조는요. 나의 소망이 하늘에 있다라고 하는 그런 표입니다. Việc dâng hiến 1/10 chính là dấu của việc rằng niềm ước vọng của mình là ở trên trời ạ. 내 인생의 목적이 주께 있고 Mục đích đời sống của mình là ở nơi Chúa. 내가 돈을 버는 목적이 주님의 영광을 위해서라는 것을 Và mục đích mình kiếm 나타내는 tiền 거예요. là vì vinh quang của Chúa ạ. Qua cái việc dâng hiến 1/10 này là bày tỏ về điều này ạ. 당연히 그리스도인이라면 그런 고백을 해야 됩니다. Và đương nhiên nếu như đã là cơ đốc nhân thì cần phải bộc bạch như vậy ạ. 하나님의 것을 하나님께 드리는 건 당연한 거예요. Cái việc chúng ta dâng cái của Đức Chúa Trời lên cho Đức Chúa Trời là điều đương nhiên ạ. 나를 위해서. Việc dâng hiến 1/10 chính là vì chính mình ạ. 이 11조도 훈련이 필요합니다. Và trong việc dâng hiến 1/10 cũng cần phải có sự huấn luyện ạ. 학생들도 용돈을 받으면 11조 할 수 있도록 해야 돼요. Nếu học sinh ạ, khi mà nhận được tiền tiêu vặt ạ, thì cũng cần phải dâng hiến 1/10 ạ. 월급이 적으면 적을수록 철저하게 11조를 해야 됩니다. Số tiền lương càng ít ạ, thì càng cần phải triệt để ạ. 나중에 돈을 많이 벌어도요. 훈련이 된 사람은 11조 하는 것을 당연하게 생각합니다. Người mà sau này có thể kiếm được nhiều tiền hơn nữa thì khi mà trước đó cái việc dâng hiến 1/10 nó đã thành thói quen rồi thì cái việc mà dâng hiến 1/10 sau này nó vẫn rất là dễ dàng theo thói quen ạ. 근데 작은 돈에서 훈련이 되지 않은 사람은요. Nhưng mà những người chưa có huấn luyện được ngay khi mà mình còn đang chỉ có cái số tiền nhỏ ạ, 큰 돈을 벌잖아요. thì khi mà kiếm được một số tiền lớn rồi ạ, 그러면 이 돈이 금액이 크니까 하나님께 못 드려요. thì lúc này cái số tiền dâng hiến 1/10 nó cũng lớn lên ạ. Nên là vì cái con số lớn này mà cũng không dâng lên được cho Đức Chúa Trời ạ. 11조는 아까워하면 안 됩니다. Nếu như mà mình cảm thấy tiếc vì 1/10 thì không được ạ. 그건 아까운 게 아니에요. Đấy không phải là cái để mà tiếc ạ. 그건 최소한의 Đó là 하나님께 cái tối 드리는 thiểu nhất để dâng lên Đức Chúa Trời ạ. 나를 위해 드리는 투자라고 볼 수 Và 있습니다. mình có thể xem ạ, việc này chính là việc đầu tư cho chính bản thân mình ạ. 그리고 여기 보면 온전한 11조잖아요. 온전한 11조. Và ở trong này thì có nói rằng 10절에 너희의 온전한 cả. 11조. đem tất cả phần 10 ạ, 온전한 11조예요. là tất cả trọn vẹn ạ. 나의 수입을 철저하게 계산해서 온전한 11조를 드려야 돼요. Tức là mình cần phải dựa trên cái lương, cái thu nhập của mình và dâng hiến 1/10 một cách triệt để ạ. 잘 계산해서 드려야 돼요. Mình cần phải tính một cách kỹ lưỡng và dâng lên ạ. 그리고 어떤 사람은요. Và có người ạ, 11조를 자기가 운영하는 사람도 있어요. có người còn tự mình đi quản lý cái tiền dâng hiến 1/10 ạ. 아, 이거는 11조다 하고 그걸 이제 자기가 쓰는 거예요. 성도를 위해서 썼다. Tức là có người suy nghĩ rằng tính là cái tiền dâng hiến 1/10 này là mình tự quản lý, cái này chia ra là 1/10 mình giữ ra tính riêng ra, sau đó là mình tự dùng cho cái việc là mời các tín hữu đi ăn hay sử dụng riêng ạ. 그래서 11조를 자기가 이제 관리를 해요. Nên là rồi là bản thân ạ tự quản lý cái tiền 1/10 này luôn ạ. 그렇게 하면 안 되죠. Làm như vậy thì không được, đúng không ạ? 11조는 11조고 Dâng hiến 1/10 là 1/10 dâng lên 성도를 cho Chúa ạ. 대접하는 것은 성도를 대접하는 거고 Còn cái việc mà tiếp đãi các tín hữu thì là việc tiếp đãi các tín hữu khác ạ. 다른 거예요. 그렇게 하시면 안 Hai 돼요. cái này nó là riêng biệt ạ, khác nhau ạ. 그죠? Đúng không ạ? 온전한 11조 돼야 됩니다. Mình cần phải dâng hiến 1/10 một cách trọn vẹn 이거 ạ. 하나님이 뺏어 가시는 게 아니에요. Cái này không phải là Đức Chúa Trời lấy đi của mình đâu ạ.
우리 축복을 위해서 기회를 주시는 거예요. mà là Chúa đang ban cho mình cơ hội để có thể được chúc phước ạ. 헌금은 11조만 있는 게 아닙니다. Dâng hiến không phải là chỉ có mỗi 1/10 không ạ? 구제 헌금도 있고요. Cũng có dâng hiến cứu trợ ạ. 구제는 이제 우리 어려운 형제자매들을 돕는 거잖아요. Dâng hiến cứu trợ tức là để giúp đỡ các anh chị em khó khăn đúng không ạ? 또 건축 헌금도 있습니다. Và cũng có dâng hiến xây dựng nữa ạ. 교회당을 마련하기 위해서 누가 돈을 주는 게 아니잖아요. Không phải là ai đó tự dưng riêng ai đó cho mình tiền để chúng ta có thể thuê tòa nhà hội thánh đúng không ạ? 교회당을 지을 때 Khi mà xây dựng nhà hội thánh ạ, 많은 돈이 들어가잖아요. cần tốn rất là nhiều tiền đúng không ạ? 그럼 그 건물을 누가 짓습니까? Vậy thì cái tòa nhà đó là ai xây dựng ạ? 성도들이 짓는 거예요. Là các tín hữu cùng nhau xây dựng ạ. 성도들의 희생을 통해서 건물을 만드는 겁니다. Thông qua sự hy sinh của các tín hữu mà tòa nhà được xây dựng ạ. 얼마 전에 필리핀에 수해가 나서 많은 사람들이 피해를 받았습니다. 물 홍수가 나서. Không lâu trước đây thì ở tại Philippines đã xảy ra lũ lụt dẫn đến thiệt hại rất lớn ạ. 필리핀에도 우리 교회 성도들이 많이 있거든요. Ở Philippines thì cũng có nhiều tín hữu của chúng ta. 보니까 여러 나라에서 모금을 해서 도와드렸더라고. Và thấy bảo rằng là nhiều quốc gia khác nhau đã gom tiền và trợ giúp Philippines ạ. 그러니까 우리도 사실은 누군가를 도와야 되거든요. Thực tế là chúng ta cũng cần phải giúp đỡ ai đó ạ. 이 가난한 과부가 연복에 돈을 넣었습니다. Bà quá nghèo này đã bỏ 2 đồng tiền vào trong hòm thùng lạc hiến ạ. 연복이라는 것은 어떤 목적을 가지고 하는 헌금을 가리키는 Thùng 거거든요. lạc hiến chính là nói về cái thùng mang theo cái mục đích dâng hiến cụ thể ạ. 이 마게도냐 성도들이 Các tín hữu ở Macedonia 예루살렘 성도들을 도왔습니다. đã giúp đỡ các tín hữu ở Jerusalem ạ. 근데 그 마게도냐 성도들이 정말 가난할 때 예루살렘 성도들 도왔거든요. Nhưng mà các tín hữu ở Macedonia đã giúp đỡ các tín hữu ở Jerusalem trong hoàn cảnh rất khó khăn ạ. 왜냐하면 그 예루살렘에서 복음이 들어왔잖아요. Bởi vì vốn dĩ là tin lành đã từ Jerusalem mà đến với họ ạ. 그러니까 그 감사함이 있었던 거예요. Nên là họ có cái tấm lòng biết ơn ạ. 우리 고린도 후서 한번 Chúng ta 찾아보시죠. cùng mở sách Cô-rin-tô 2 ạ. 고린도 후서 Cô-rin-tô 2 8장입니다. đoạn 8 ạ. 고린도 후서 8장 Cô-rin-tô 2 đoạn 8 ạ. 1절. Câu 1 ạ. 형제들아 하나님께서 마게도냐 교회들에게 주신 은혜를 우리가 너희에게 알게 하노니 Thưa anh em, tôi muốn anh em biết ân điển của Đức Chúa Trời đã ban cho các hội thánh Macedonia. 환란의 많은 시련 가운데서 저희 넘치는 기쁨과 극한 가난이 저희로 풍성한 연보를 넘치도록 하게 Họ 하였느니라. đã trải qua nhiều hoạn nạn nhưng đầy sự vui mừng, trong thiếu thốn ngặt nghèo thì lòng rộng rãi của họ lại càng dư dật. 예. 이 은혜는요, 이 헌금을 할 수 있는 기회를 말하는 겁니다. 1절에 은혜라고 그랬죠? Trong câu 1 có nói đến ân điển đúng không ạ? 하나님의 일에 동참할 수 있는 기회. Là cơ hội để có thể tham gia vào trong công việc của Đức Chúa Trời. 또 성도를 도울 수 있는 기회를 말하는 거예요. Và ở đây là đang nói về cái cơ hội giúp đỡ các tín hữu ạ. 그런데 마게도냐 성도들도 결코 돈이 많은 사람들이 아니었어요. Nhưng rốt cuộc không phải là các tín hữu ở Macedonia là những người nhiều tiền đâu ạ. 2절에 보면은 Trong câu 2 ạ. 환란의 많은 시련 가운데서 Trong hoàn cảnh họ trải qua nhiều hoạn nạn. 환란 속에 있다는 걸 알 수가 있죠. Chúng ta có thể biết rằng là họ đã trải qua hoạn nạn đúng không ạ? 그리고 극한 가난이 Và trong thiếu thốn ngặt nghèo. 이 극한 가난이란 것은 Thiếu thốn ngặt nghèo ạ. 이거는 보통 물질이 없는 그런 상태가 Nó 아닙니다. không phải là trạng thái chỉ thiếu vật chất chút chút đâu ạ. 너무 가난한 거예요. 너무 어려운 거예요. Mà là rất khó khăn ạ, rất là khó khăn ạ. 근데 어떻게 이렇게 많은 연보를 했을까? Nhưng mà làm thế nào ạ? Họ lại có thể dâng vào trong thùng lạc hiến nhiều như vậy ạ? 일단 이런 어려운 상태에서
그런 귀한 마음을 가졌다라는 것이 놀랍습니다. Một điều đáng kinh ngạc ở đây nữa là họ lại mang một cái tấm lòng rất quý giá ở trong cái hoàn cảnh khó khăn như vậy à? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 그리고 어려운데 이렇게 많은 연보를 했다는 것이 놀랍고요. Và cái việc mà họ có thể dâng hiến nhiều như vậy trong cái hoàn cảnh khó khăn ngặt nghèo như vậy là cái điều cũng rất là ngạc nhiên à. 네. 그래서 예루살렘 성도들이요 큰 힘을 얻었을 거예요. Bởi vậy nên có lẽ rằng các tín hữu ở Jerusalem đã đón nhận được sức mạnh lớn à. 네, 사실은 우리도 많은 헌금의 기회가 사실 있어야 됩니다. Trên thực tế chúng ta cũng phải có nhiều cơ hội để có thể dâng hiến à. 필리핀에 가면요 Ở bên Philippines ạ, 우리보다 어려운 성도들 너무 많습니다. bên Philippines ạ có rất nhiều tín hữu khó khăn hơn chúng ta nhiều ạ. 가까운 캄보디아도 Kể 마찬가지고요. cả như là Campuchia ở ngay gần chúng ta cũng vậy ạ. 미얀마도 그렇습니다. Bên Myanmar cũng vậy ạ. 우리가 가난하다 하지만 Mặc dù chúng ta nói rằng mình nghèo ạ, 우리보다 가난한 사람 너무 많은 거예요. nhưng mà có rất nhiều người nghèo hơn chúng ta nhiều ạ. 그래서 예수님도 가난한 자들을 생각하라 하셨거든요. Bởi vậy nên Đức Chúa Giêsu cũng đã nói rằng hãy nghĩ đến những người nghèo ạ. 도울 수 있습니다, 우리도. Chúng ta cũng có thể giúp đỡ ạ. 예. 돈이 없어서 못 돕는 게 아닙니다. Chứ không phải là vì không có tiền nên không giúp đỡ được ạ. 마음이 없어서 돕지 못하는 거죠. Mà là vì mình không có tấm lòng nên không giúp đỡ ạ. 그래서 헌금은 축복이라고 볼 수 있어요. Có thể xem ạ, việc dâng hiến chính là sự chúc phước ạ. 또 우리는 주일 헌금도 할 수 있거든요. Và chúng ta cũng có thể dâng hiến chủ nhật, ngày chủ nhật nữa ạ. 이 세상에 교인들이 많습니다. Có nhiều cơ đốc nhân 세상에 기독교인들 있죠. ở trên thế gian thì có những người cơ đốc giáo ạ. 교회가 많잖아요. Có nhiều hội thánh đúng không ạ? 그 사람들 교회 주일에 올 때마다요 헌금 준비해서 옵니다. Và những người như vậy họ mỗi ngày chủ nhật đến thì họ đều chuẩn bị tiền dâng hiến mà đến ạ. 그러니까 구원을 안 받은 사람들도 Kể cả những người chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 하나님께 뭘 드리고자 하거든요. Họ cũng muốn dâng điều gì đó lên cho Đức Chúa Trời ạ. 자, 우리도 주일 헌금을 꼭 하시면 좋겠어요. Thầy cũng mong rằng tất cả chúng ta đều dâng hiến ngày chủ nhật nữa ạ. 원래 주일날 헌금하는 겁니다. Vốn dĩ ngày chủ nhật là dâng hiến ạ. 11조만 하는 게 아니에요. Chứ không phải chỉ là dâng hiến mỗi 1/10 ạ. 헌금의 종류가 엄청 많아요. Có rất là nhiều kiểu dâng hiến ạ. 주일에 우리 주일 헌금 합시다. Vào ngày chủ nhật thì chúng ta hãy dâng hiến ạ. 나를 위해서 하는 거예요. Mình làm như vậy là vì chính mình ạ. 큰 돈이 아니어도 상관없습니다. Kể cả không cần là số tiền lớn cũng được, không sao ạ. 마음을 드리는 겁니다. Quan trọng là chúng ta dâng tấm lòng của mình lên ạ. 그래서 그냥 오시지 마시고 Vì thế nên là thay vì là mình cứ thế mà đến ạ, 준비해서 오십시오. mà mình hãy chuẩn bị mà đến ạ. 강지혜 자매님 아시겠죠? Người chị em Khang Chia biết chưa ạ? 꼭 준비해 주세요. Rất là nhờ người chị em chuẩn bị hộ ạ. 주일 헌금도 해야 돼요. Mình cũng phải dâng hiến 1/10 ạ. 이 교회는 헌금으로 움직이는 거잖아요. Hội 교회가? thánh ạ, hội thánh thì vận hành bằng tiền dâng hiến đúng không ạ? 여러분 우리 교회가 어떻게 운영되는지 보십시오. Mọi người hãy nhìn xem hội thánh của chúng ta được vận hành như thế nào ạ? 지금 거의 한 10년 정도 됐죠. Gần như hội thánh của chúng ta thì gần như được 10 năm rồi đúng không ạ? 한국에서 이 교회당 임대료를 계속 보내주셨습니다. Ở bên hội thánh Hàn Quốc thì liên tục gửi trợ cấp cho chúng ta tiền thuê nhà hội thánh ạ. 10년 동안요. Trong suốt 10 năm qua. 대단한 겁니다. Đó là điều rất là tuyệt vời ạ, vĩ đại ạ. 이 베트남에 복음이 전해지기를 간절히 원하는 마음으로 Bởi vì mọi người có cái tấm lòng rất khao khát là mong muốn rằng tin lành này có thể được truyền ra ở Việt Nam ạ. 물질을 보내주고 있는 거예요. Nên là mọi người mới gửi trợ cấp vật chất sang ạ. 이 교회당이 저절로 지금 운영되는 게 아닙니다. Chứ không phải là cái nhà hội thánh này cứ thế mà lại đang được vận hành một cách tự nhiên đâu ạ, ngẫu nhiên đâu ạ. 누군가의 희생으로 운영되고 있는 거예요. Mà nó đang được vận hành bởi sự hy sinh của những ai đó ạ. 우리는 그 사람들의 얼굴도 모르고 이름도 몰라요. Thậm chí là chúng ta còn không biết tên và biết mặt của những người đang giúp đỡ chúng ta. 우리가 빚을 지고 있는 겁니다. Chúng ta đang mắc nợ đây ạ. 사랑의 빚을 지고 있는 겁니다. Mình đang mắc nợ tình yêu thương ạ. 그거 생각해야 됩니다. Chúng ta phải nghĩ đến điều này ạ. 감사하게 생각해야 됩니다. Và mình cần phải cảm ơn ạ. 받는 것이 너무 많아지면요. Khi mà có nhiều cái mà mình được nhận ạ, 감사함을 잃어버려요. thì nhiều khi là mình đánh mất đi tấm lòng cảm tạ ạ. 당연하다고 생각을 하거든요. Và thành ra là mình lại nghĩ rằng đó là điều đương nhiên ạ. 근데 그건 합당한 모습이 Nhưng 아닙니다. mà đó không phải là hình ảnh đúng đắn ạ.
우리도 나중에는요, 우리 스스로 이 교회당을 유지하고 Sau này chúng ta phải tự lực duy trì hội thánh à? 네. Nhà hội thánh à? 우리의 힘으로 이 교회당을 운영해야 됩니다. Và chúng ta cần phải duy trì vận hành hội thánh, nhà hội thánh bằng sức của 네. chúng ta. 나중엔 당연히 그렇게 돼야죠. Đương nhiên là sau này phải như vậy à? 언제까지 도움 받을 수 없잖아요, 그죠? Chúng ta không thể nào mà cứ tiếp tục nhận sự giúp đỡ mãi, đúng không ạ? 예, 우리가 정말 감사함 가져야 돼요. Chúng ta cần phải mang theo tấm lòng thực sự biết ơn à? 얼굴도 모르는 형제들에게, 자매들에게 한국에서 복음을 위해서 도와주고 있습니다. Các anh chị em ở bên Hàn Quốc ạ, thì đang giúp đỡ để cho tin lành có thể truyền giao được cho những người mà mình còn không biết mặt ạ. 물질만 도와주는 게 아니에요. Không phải là mọi người chỉ giúp đỡ về mặt vật chất đâu ạ, 또 간절한 마음으로 같이 기도해주고 있고. mà mọi người còn đang cầu nguyện cùng với tấm lòng rất khao khát ạ. 우리는 이 현장에 있지 않습니까 지금? Và chẳng phải là chúng ta đang ở chính hiện trường của điều đó hay sao ạ? 우리가 더 큰 마음을 갖지 않으면 안 되는 거예요. Nếu như chúng ta không mang theo tấm lòng to lớn hơn thì không được ạ. 자, 다시 마가복음 12장 보겠습니다. Chúng ta cùng mở lại sách Mác đoạn 12 ạ. 마가복음 12장 Sách Mác đoạn 12 ạ. 마가복음 12장 Sách Mác đoạn 12 ạ. 44절입니다. Câu 44 ạ. 저희는 다 풍족한 중에서 넣었거니와 이 과부는 그 구차한 중에서 자기 모든 소유 곧 생활비 전부를 넣었느니라. Vì những người khác lấy tiền dư bạc thừa mà dâng, còn bà quá này rất nghèo túng, nhưng đã dâng hết những gì mình có, là tất cả những gì để nuôi sống mình. 생활비 전부를 넣었어요. Bà đã dâng toàn bộ sinh hoạt phí của mình ạ. 물론 적은 돈입니다. Mặc dù đây là số tiền nhỏ ạ. 근데 생활비를 다 넣었으니까 어떻게 해요? Nhưng mà bà đã dâng hết cái tiền sinh hoạt phí của mình rồi thì bây giờ thế nào ạ? 이 과부는 이날 굶는 거예요. 굶어요. Ngày hôm đó là ngày mà bà phải nhịn đói ạ. 돈이 없는데 어떻게 먹을 걸 사 먹겠습니까? Không có tiền thì làm sao mà mua đồ ăn được ạ? 이게 자기의 한계를 뛰어넘는 거예요. Đây là việc làm ạ, vượt qua cả giới hạn của mình ạ. 우리는 우리에게 주어진 그 여유 가운데서 하나님 섬기려고 합니다. Chúng ta thì muốn phục vụ Đức Chúa Trời ở trong cái sự dư dật của mình ạ. 최선을 다해도 Cho dù là mình có làm hết mình đi nữa 나에게 주어진 한계까지만 딱 최선을 다하잖아요. thì mình cũng chỉ làm hết mình ở trong giới hạn của mình thôi, đúng không ạ? 근데 그 이상을 할 수 있습니다. Nhưng mà mình vẫn có thể là làm trên cả cái giới hạn đó ạ. 그게 한계를 뛰어넘는 거잖아요. Đó chính là việc vượt ra khỏi giới hạn ạ. 아까 이 마게도나 성도들은 Các tín hữu ở Macedonia 힘에 지나도록 자원했다고 그랬어요. đã giúp đỡ hơn cả sức mình ạ. 힘까지만 한 게 아니에요. Không phải là chỉ giúp đỡ bằng sức của mình ạ, 힘에 지나도록 자원했다고 했습니다. mà là giúp đỡ tự nguyện trên cả sức mình ạ. 예, 자기 한계를 뛰어넘은 거예요. Tức là họ đã vượt ra khỏi cả giới hạn của 자, mình 우리 ạ. 신앙의 모습 속에도 이런 게 필요한 겁니다. Ở trong hình ảnh của đời đức tin của chúng ta cũng cần phải có điều này ạ. 도저히 안 되는 거 있잖아요. Có những cái mà tuyệt đối không thể, đúng không ạ? 야, 이건 도저히 못 하겠어요. Cái này tuyệt đối không thể nào làm được. 근데 그거 뛰어넘어야 돼. Nhưng mà mình cần phải vượt ra khỏi cái đó ạ. 주 예수께 받은 사명. Sứ mạng nhận lãnh nơi Chúa là Đức Chúa Giêsu. 사명은요 모든 걸 뛰어넘는 겁니다. Sứ mạng làm cho mình vượt trên mọi điều ạ. 자기 생명을 거는 것인데 뭘 못 뛰어넘겠습니까, 그죠? Việc cược cả mạng sống của mình thì làm sao mà lại không có thể giúp mình có thể làm được mọi thứ ạ? 우리가 한계를 뛰어넘어야 됩니다. Chúng ta cần phải vượt ra khỏi giới hạn ạ. 힘에 지나도록 해봐야 됩니다. Mình cần phải làm hơn cả sức của mình ạ. 올해 우리가 정말 사명을 가져야 됩니다. Năm nay chúng ta cần phải thực sự mang theo sứ mạng ạ. 사명을 가지고 하면 Nếu như mà mình mang theo sứ mạng mà làm ạ, 뛰어넘을 수 있습니다. thì mình có thể vượt lên được ạ. 그동안 안 됐던 거 있잖아요. Có những cái mà trong thời gian qua mình nghĩ là không làm được ạ. 그동안 내가 도저히 못했던 거 있지 않습니까? Chẳng phải là có những cái mà trong suốt thời gian qua mình nghĩ là mình không thể nào mà làm được ạ. 그거 할 수 있습니다. Mình có thể làm ạ.
오늘 제가 헌금 얘기 잠깐 드렸는데요. Ngày hôm nay thì thầy đã chia sẻ qua một chút về việc dâng hiến 이 11조라는 것은 율법이 아닙니다. Việc dâng hiến 1/10 không phải là luật pháp 창세기에 보면은 아브라함이 멜기세덱을 만나서 10분의 1을 드립니다. Ở trong sách Sáng Thế Ký thì Abraham đã gặp Melchizedek và đã dâng hiến 1/10 아브라함은 율법 시대에 살았던 사람이 아니에요. 율법이 Abraham 없었어요, không 그때는. phải là người sống ở trong thời đại luật pháp vì trong thời đó chưa có luật pháp 율법은 모세 시대에 내려왔잖아요. Luật pháp được ban xuống trong thời đại của Môi-se 그 아브라함이 10분의 1을 드렸던 멜기세덱이 누구냐면 Melchizedek là người đã nhận việc dâng hiến 1/10 của Abraham là ai 히브리서에 보면은 아비도 없고 족보도 없고 Ở trong sách Hebrew có giải thích kỹ rằng người đó là người không có cha mẹ, không có sự kết thúc, 하나님의 아들이라고 나와 있습니다. là con trai của Đức Chúa Melchizedek. Trời. Melchizedek được giải thích là người như vậy 그러니까 이 아브라함이 만났던 사람이 예수님이거든요. Người mà Abraham đã gặp đó chính là Đức Chúa Giêsu 요한복음에 보면 예수님께서 Ở trong sách Giăng, Đức Chúa Giêsu đã nói 아브라함이 나를 만났다라고 말씀하셨거든요. Đức Chúa Giêsu đã nói rằng Abraham đã gặp ta. 예, 그때 만난 멜기세덱이 아브라함이 만난 멜기세덱이 예수님인 거예요. Melchizedek là người mà Abraham gặp lúc đó chính là Đức Chúa Giêsu 이 11조는 율법이 아닙니다. Dâng hiến 1/10 không phải là luật pháp 당연히 자원해서 드리는 거고 Nên là cái này đó là cái mà mình dâng một cách tự 또 nguyện 그리스도인이 정말 해야 되는 의무 중에 하나예요. Và nó là một trong những nghĩa vụ mà cơ đốc nhân cần phải làm 우리의 신앙 고백입니다. Và đó là cái sự thổ lộ đức tin của 그래서 mình 올해 아직 11조 못 하셨던 분들 계실 수 있잖아요. Cũng có thể là có những anh chị em là vẫn chưa dâng hiến 1/10 được 과감하게 한번 해보십시오. Vậy thì mình hãy thử dâng hiến 1/10 một cách mạnh dạn xem 11조 해도 죽지 않습니다. Cho dù có dâng hiến 1/10 thì cũng không có chết đói được đâu 그리고 하나님이 축복해 주실 겁니다, 분명히. Nhất định là Đức Chúa Trời sẽ giúp đỡ 내 환경이 구차하면 구차할수록 Hoàn cảnh của mình càng túng thiếu bao nhiêu 그거는 더 큰 기회입니다. thì đó lại là càng là cơ hội lớn 예. 왜냐면 하나님이 더 크게 받으실 거기 Bởi 때문에 vì Đức Chúa Trời sẽ tiếp nhận cái điều đó một cách to lớn 이 과부의 두 랩돈이 hai đồng tiền của bà góa này 그 구차한 환경이 없었으면은 Nếu như không có cái hoàn cảnh ở trong tình cảnh túng thiếu 아무것도 아닌 거예요. thì hai cái đồng tiền này nó không là gì cả. 왜 과부의 이름이 올라갔습니까? Tại vì sao tên của bà góa này lại được đưa lên 구차한 환경 때문에 그런 겁니다. Vì là cái hoàn cảnh túng thiếu của bà. 그래서 이 환경이 좋지 않다고 해서 Bởi vậy nên không phải vì cái hoàn cảnh không tốt 너무 슬퍼하지 마세요. Nên là mình quá là buồn bã, mình không cần phải như vậy 너무 억울해하지 마십시오. Mình cũng đừng cảm thấy oan ức quá 구차한 환경 때문에 주님 앞에 가서 더 많은 것을 받을 수 있습니다. Ở trong cái hoàn cảnh túng thiếu khi mà mình đến với Chúa thì mình sẽ lại càng nhận được nhiều sự khen ngợi hơn 왜냐면 똑같은 일을 해도요 다르게 평가되는 거예요. Bởi vì khi mà mình cùng làm một việc thì cái sự đánh giá của Chúa trong cái việc đó sẽ khác 아셨죠? Mọi người biết chưa 올해 정말 물질 생활 우리가 하나님 앞에서 해야 될 거 분명히 하고 Nên là đời sống vật chất trong năm nay chúng ta nhất định phải làm những việc mà mình cần phải làm trước Đức Chúa Trời 또 바르게 하면 Và 좋겠습니다. rất là mong rằng mọi người có thể làm một cách đúng đắn 그리고 작년보다 더 많은 물질을 하나님께 드리면 Và 좋겠습니다. rất là mong rằng chúng ta có thể dâng vật chất của mình nhiều lên cho Chúa hơn nữa so với năm ngoái 하나님 뺏어가시는 거 아닙니다. Đức Chúa Trời không phải là đấng cướp đi đâu 축복해 주시기 위해서 우리에게 그것을 요구하시는 거예요. Ngài nhờ yêu cầu cái đó là để vì chúc phước cho chúng ta. 기도하고 Chúng ta 마치겠습니다. cùng cầu nguyện và kết thúc 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 저희에게 은혜와 사랑을 주시고 또 그 위에 더욱 큰 은혜를 부어 주시는 것 참으로 감사드립니다. Chúng con thực sự dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài ban cho chúng con ân điển và tình yêu thương và tuôn đổ hơn nữa trên chúng con. 저희의 어려운 사정들 주님 다 알아주시고 Chúa biết rõ sự tình của chúng con. 저희의 마음을 의의 길에서 떠나지 않을 수 있도록 붙잡아 주시옵소서. Và xin nắm giữ chúng con để cho chúng con không thoát ra khỏi con đường của sự công chính. 주님께 드릴 것을 과감하게 드리고 Xin Chúa giúp đỡ cho chúng con có thể dâng những điều của Chúa lên cho Chúa một cách quả cảm. 또 우리의 한계까지 하는 것이 아니라
힘에 지나도록 자원할 수 있도록 우리에게 정한 새로운 마음을 허락해 주시옵소서. Và ban cho chúng con tấm lòng mới để cho chúng con không phải làm chỉ đến giới hạn của mình mà có thể làm vượt ra khỏi giới hạn và sức lực của chúng con. 예, 특별히 경제적으로 어려운 많은 분들이 있습니다. Và đặc biệt thì trong chúng con cũng có nhiều người khó khăn 또 về mặt kinh tế. 하나님께서 도와주시고 또 은혜를 베풀어 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài xem xét và giúp đỡ. 오후의 모든 교제 일정 가운데 주님 함께 해 주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa Ngài ở cùng chúng con trong mọi lịch trình buổi chiều. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.